Vâng, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Ok, trong video là ngày hôm nay thì mình sẽ chia sẻ với các bạn cách làm một cái mạch V2 nhé. Có sử dụng cái mạch Dreamer 12V này. Đây mình sẽ dùng cái dây điện cũ của cái lần trước V1 nhé. Thì mình sẽ nói sơ qua. Đó là dây đỏ này. Dây đỏ các bạn sẽ nối vào cái dây vàng. Dây vàng của bóng hậu nhá. Dây vàng của bóng hậu sẽ đi vào dương. Và cái dây xanh này sẽ đi và các bạn sẽ nối vào mát của cái đèn hậu nhá. Các bạn nhìn rõ này. Đó. Thì mình sẽ nối vào. Các bạn chú ý trên mạch này nó sẽ có đó là cái nó hai đầu dây này 12V đến 24V là nguồn vào từ ắc quy, đây là nguồn vào nhá. Nguồn ra sẽ là ra bóng đèn, là sẽ là hai dây này. Các bạn thấy chữ led không? Ok, mình sẽ tiến hành nối vào nhá. Hai cái dây này sẽ là hai dây led âm dương chung này, mình sẽ nối vào nhá. 6.5 hours later. Ok, bây giờ mình đã gắn xong này. Hai dây led, hai dây đi vào đèn sẽ nối vào cực led của cái mạch này nhá. Còn cái cực 12V này như lúc nãy mình nói, các bạn sẽ theo cái đường này đi vào bóng hậu nhá, dây vàng, dây xanh. Ok, bây giờ mình sẽ bật đèn test nhá. Mình sẽ bật một công tắc này. Đó. Ok, bây giờ mình sẽ chuyển chế độ nhá. Sẽ chuyển chế độ này. Các bạn ấn mode. Ok, bây giờ mình đã chuyển sang chế độ nháy nhé. Mình sẽ đợi chỗ speed. Speed đây sẽ là cái tốc độ nháy của nó nhá. Này nhé. Đó. Nháy chậm này. Nháy chậm nhất này. Độ sáng này. Được tăng lên hết cỡ. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Có 8 tốc độ các bạn. Mình sẽ cho vào cấp tốc độ 8. 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tốc độ cao nhất rồi các bạn nhé. Đây sẽ là tốc độ chớp này. Đây sẽ là chế độ nháy dimmer. Đó. Mình sẽ cho tốc độ nháy chậm lại chút. Đó. Tốc độ nháy dimmer nhanh này. Cũng có 7 tốc độ các bạn nhé. Mình sẽ đây sẽ là tốc độ đây này. Ba, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ok. Đây nhá, đây sẽ là chế độ chớp này. Hả? Mình sẽ để tốc độ chậm nhất. Đây sẽ là tốc độ nhanh này. Tốc độ thứ 2, tốc độ thứ 3, tốc độ thứ 4, thứ 5, thứ 6 này, thứ 7. Tốc độ thứ 7 nó chậm nhất này. Thứ 8 là chậm nhất này. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ok, đây sẽ là sáng chậm nhất này. Đấy. Mình sẽ thay đổi mode nhé. Đây là sáng dimmer. Sẽ cho nó sáng. Đây sẽ là tốc độ chế độ yếu nhất này.
Đấy. Mình sẽ để hai chiếc, một cái ở đây nữa. Ok. Rồi ok, đến tiếp theo cái phần đèn trước thì mình sẽ nối như thế này nhé. Là hai cái đèn demi. Hai cái đèn demi này các bạn nhìn này. Hai cái này mình sẽ nối song song với là bốn cái đèn cúc áo. Các bạn nhìn nhé. Đây, mỗi cái sẽ đi vào dương âm, mình sẽ câu song song theo thế này và sẽ đi vào cọc này. Thì nếu mà nguyên zin của cái bộ này thì các bạn, nếu mà các bạn lắp ở cái cầu, cái trước cái cầu này thì các bạn sẽ không bao giờ làm cho nó nháy được. Mình đảm bảo với các bạn là sẽ không bao giờ nháy được. Bởi vì sao? Bởi vì mát của hai cái xi nhan hai bên, các bạn nhìn này, nó được lấy chung. Đây này, đây là dịnh dây zin này, nó được lấy chung mát với lại cả hai cái đèn min này. Do đó nếu mà các bạn cắt như mình này, các bạn cắt hai cái dây, đó là dây vàng với lại dây xanh lá cây này nhá, thì các bạn chú ý là sẽ không bao giờ sáng được. Đó, do đó thì bây giờ mình sẽ chỉ có cách các bạn đấu này. Các bạn sẽ cắt một dây xanh của một xi nhan một bên và dây xanh của xi nhan một bên. Các bạn cắt ra để tách hai cái mắt này. Rồi từ đó các bạn sẽ lấy một đoạn dây điện nối từ xi nhan bên này, dây xanh xi nhan bên này qua xi nhan bên này. Đó, và từ cái dây điện các bạn nối từ bên đấy này, các bạn này nhìn này, từ đây các bạn sẽ nối vào âm của đằng trước, nghĩa là nối vào dây xanh của cái cọc này nha. Rồi tiếp theo cái bên cái mạch dimmer này các bạn, bên 12-24V ấy, vần đỏ, dây đỏ các bạn sẽ nối vào cái dây màu vàng phía trước nhá. Mình đang nói là phía trước cái cọc nhá, sẽ nối vào dây vàng trước cọc. Đèn sẽ nối vào xanh trước cọc. Ok, da đèn sẽ nối vào vàng với xanh. Đó, các bạn thấy này, xanh là âm và vàng là dương. Các bạn sẽ nối so cọc nhá. Đây, để mình quay cho các bạn xem. Đó, như thế. Đây, phần đen này mình sẽ nối vào đây. Tại vì lúc đầu là nó nối vào như thế này, mình đã tách nó ra nhé, để mình đấu cái mạch này vào để cho nó nháy. Ok, bây giờ mình sẽ lắp cho các bạn xem này. Ok, bây giờ mình đã lắp xong rồi, mình sẽ bật test cho các bạn xem nhé. Ok, mạch hoạt động nhé. Đó, mạch hoạt động. Cả 4 đét đều nhếch nhòa nhé. Ok. Đây, sao nhỉ? Đó. Ok. Xi nhan vẫn được các bạn nhé. Đây mình sẽ bật ưu tiên. Ưu tiên nó vẫn hoạt động bình thường nhé. Ok. Ok, cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Nếu các bạn thấy hay, hãy ấn like và ấn comment, subscribe cho mình nhá. Nếu bạn nào mà không hiểu về cách lắp thì có thể comment hoặc là ebook trực tiếp cho mình nhá. Mình sẽ để link Facebook với lại link kia ở dưới để các bạn có thể tham khảo nhá. Ok, cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Chào các bạn nhá.